Chào các bạn, ngày nay bệnh tăng huyết áp được xem là một căn bệnh thời đại. Có khoảng 1,5 tỷ người trên thế giới mắc bệnh tăng huyết áp và ngay tại Việt Nam thì cũng trên 25% người trưởng thành mắc bệnh tăng huyết áp. Và con số này với cái nhịp sống hiện nay được dự đoán là sẽ còn tăng lên nhiều hơn nữa. Thì hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu đôi nét về bệnh tăng huyết áp. Thì huyết áp chính là cái áp lực của mạch máu lên thành mạch. Thì khi đo huyết áp chúng ta sẽ có 3 số. Thứ nhất là huyết áp tối đa, còn gọi là huyết áp tâm thu, nó phản ánh cho cái sức co bóp của tim. Số thứ hai là huyết áp tối thiểu, tức là huyết áp tâm trương, nó phản ánh cho cái sức cản của thành động mạch. Và số thứ ba là số chỉ về nhịp tim. Thì cái huyết áp được xem là bình thường hiện nay là 120/80, nhưng thật ra thì cái huyết áp nó sẽ thay đổi theo độ tuổi. Ví dụ như dưới 20 tuổi thì là 110/70, dưới 30 tuổi là 120/80, dưới 40 tuổi là 125/85 và trên 60 tuổi thì nó dao động ở cái khoảng 130/80 cho đến 140/90 thì vẫn được chấp nhận. Thì ngày nay có nhiều người bị cao huyết áp thì vẫn được khuyên là nên uống thuốc đều đặn mỗi ngày. Và có những trường hợp những người bị cao huyết áp mà trên 70 tuổi thì chăm chỉ uống thuốc. Khi huyết áp hạ xuống 110/70 thì vẫn được coi là tốt, và cứ tiếp tục uống mặc dầu cơ thể đã có những cái dấu hiệu mỏi mệt. Khi đó là tình trạng khí huyết nó đã bị thiếu và cơ thể đang có những cái dấu hiệu huyết áp giảm xuống dưới mức bình thường. Thì cũng có những trường hợp mà có những người huyết áp 100/60 vẫn thấy khỏe mạnh, vẫn làm việc bình thường. Và khi huyết áp tăng lên 120/80 thì lại có những cái dấu hiệu của người bị cao huyết áp như là nhức đầu, hoa mắt, chóng mặt. Thì đó là do cơ địa của mỗi người khác nhau. Thì khi mà đo huyết áp chúng ta cũng chú ý đến một cái hiện tượng gọi là huyết áp kẹt. Thì cái số huyết áp tối đa thường không nên quá 150 và huyết áp tối thiểu không nên quá 100. Độ chênh lệch giữa huyết áp tối đa và tối thiểu khoảng 40/50 là vừa. Và khi mà cái độ chênh lệch nó dưới 30 thì gọi là huyết áp kẹt. Thí dụ như 130/105 là huyết áp kẹt và kẹt ở số tối thiểu. Thì cái hiện tượng mà huyết áp kẹt nó là do cái hoạt động bơm máu của tim nó bị giảm. Và nếu cái tình trạng này để kéo dài thì nó sẽ dễ dẫn đến suy tim, cũng như là những cái bệnh lý về van tim hoặc là những cái bệnh lý khác về tim. Và nó cũng có những cái dấu hiệu như là nhức đầu, hoa mắt, chóng mặt và đặc biệt là cảm giác như hụt hơi, mất thăng bằng. Thì nói chung giải quyết cái tình trạng cao huyết áp thì nó không phải là khó lắm. Cái khó ở đây là chúng ta cần phải tạo ra cái sự ổn định của huyết áp. Thí dụ như một người bị béo phì, cao huyết áp do béo phì, thì khi đó chúng ta cần phải giải quyết cái tình trạng nhiễm mỡ, cái sự tắc nghẽn của thành mạch chúng ta phải trục thấp, thì khi đó nó mới giúp cho cái huyết áp được ổn định. Nếu không thì sau khi mà chúng ta làm hạ huyết áp rồi thì sau đó huyết áp nó lại tăng trở lại. Cái gốc bệnh là quan trọng. Thì để giải quyết cái tình trạng huyết áp, diện chẩn cũng khá là đơn giản. Chúng ta quan tâm đến 3 vùng. Vùng thứ nhất là giữa trán cho đến ngay hai đầu mắt.
chúng ta sẽ vuốt xuống. Vùng thứ hai là từ đầu mày cho đến thái dương, chúng ta sẽ vuốt ra. Vùng thứ ba là từ chân tay cho đến ụ cằm, chúng ta vuốt xuống, sau đó bấm huyệt 15. Vuốt xuống. Làm như thế nào thì sẽ do cái đo huyết áp mà chúng ta thực hiện. Ví dụ như khi số đo huyết áp là 160/120, khi đó là cao cả số tối đa và số tối thiểu. Khi đó chúng ta sẽ vuốt cả 3 vùng. Chúng ta vuốt xuống 20 cho đến 30 cái. Vuốt vùng thứ hai 20 cho đến 30 cái. Vùng thứ ba vuốt xuống 20 cho đến 30 cái. Và sau đó ấn huyệt 15 vuốt xuống. Chúng ta vuốt 3 lần cách khoảng. Đối với trường hợp thứ hai là huyết áp tối đa tăng nhưng huyết áp tối thiểu không tăng, thí dụ như 150/90, khi đó chúng ta sẽ chỉ vuốt vùng thứ nhất và thứ hai, cũng 20 cho đến 30 cái, 3 lần cách khoảng. Trường hợp thứ ba, khi huyết áp tối đa không tăng mà huyết áp tối thiểu tăng, thí dụ như 140/100, thí dụ như 140/105 là huyết áp tối thiểu tăng. Khi đó chúng ta chỉ vuốt vùng thứ ba, vuốt xuống 30 cái và ấn hai huyệt xuống. Cũng làm 3 lần cách khoảng. Sau khi vuốt, chúng ta 5 cho đến 10 phút sau, chúng ta đo huyết áp lại. Nếu vẫn không xuống hoặc là xuống ít, chúng ta sẽ vuốt thêm vùng thứ tư, từ ngay trên cho đến xuống. Chúng ta vuốt ở ngay trước cái lỗ tai nè, chúng ta vuốt xuống 20 cho đến 30 cái. Thường là vuốt 4 vùng như vậy là huyết áp đã hạ xuống. Nếu chúng ta có dụng cụ, chúng ta sẽ dùng thứ nhất là cây cào, thứ hai cây lăng đinh, thứ ba cây lăng đồng. Chúng ta sẽ vuốt các vùng, sau đó chúng ta sẽ lăn vào các vùng vừa vuốt. Chúng ta cũng làm 3 lần cách khoảng. Nếu trường hợp bốc hỏa, chúng ta sẽ thay cây lăng đồng, thay bằng cây lăng đồng thay vì dùng lăng đinh. Nó sẽ giúp cho hạ nhiệt và khi đó cái huyết áp sẽ dễ dàng hạ hơn. Đối với trường hợp bị huyết áp kẹt thì chúng ta sẽ thường là kẹt ở số tối thiểu. Thí dụ như 130/105 thì khi đó chúng ta sẽ chỉ vuốt vùng bên trái 20 cho đến 30 cái và ấn huyệt 15 vuốt xuống. Trường hợp huyết áp kẹt mà ở số tối thiểu như vậy nè, thì những cái dấu hiệu nó không rõ ràng, chúng ta dễ bỏ qua.
Bởi vì do cái số tối đa nó không cao lắm, chúng ta những cái dấu hiệu nó sẽ không có rõ rệt, chúng ta chỉ hơi cảm thấy mệt thôi. Nhưng đây cũng là một trường hợp bệnh lý, và thường khi mà cái huyết áp tối thiểu mà nó tăng á, thì là do cái trường hợp bị mỡ máu. Do đó chúng ta nên giải quyết, thì chúng ta sẽ giải quyết được những cái bệnh lý của nó để giúp cho cơ thể ổn định hơn. Trường hợp mà tăng huyết áp kẹt mà số tối đa và số tối thiểu đều cao, gọi là vừa kẹt mà vừa cao. Khi đó chúng ta cũng có thể vuốt 3 vùng như trên. Nếu vẫn kẹt và nếu vẫn cao thì chúng ta sẽ bấm cái bộ huyệt hỗ trợ là gồm 6 huyệt. Chúng ta nếu cơ thể lạnh, chúng ta sẽ bấm từ trên xuống. Nếu cơ thể lạnh, chúng ta sẽ bấm từ dưới lên, và nếu cơ thể nóng, chúng ta sẽ bấm từ trên xuống. 6 huyệt gồm huyệt thứ số 8 nằm trên sống mũi và ngang 2 con mắt. Chúng ta ấn nhẹ 3 cái. Huyệt thứ hai là huyệt 73 giữa tròng đen con mắt kéo xuống và nằm trên bờ xương hốc mắt, cũng bên trái và bên phải. Huyệt thứ ba là huyệt 173 ngay đầu mũi, nó nằm trên huyệt 143. Huyệt thứ tư là giữa cánh mũi kéo ra, đuôi mắt kéo xuống, huyệt 132 bên trái, bên phải. Huyệt thứ tư là huyệt 222 giữa tròng đen con mắt kéo xuống và khóe miệng kéo ra, bên trái, bên phải. Huyệt cuối cùng là huyệt 127. Mình nhắc lại 6 huyệt gồm huyệt số 8, 73, 173, 132, 222 và 127. Sau đến 5 cho đến 10 phút chúng ta đo lại, nếu huyết áp vẫn chưa giảm thì chúng ta sẽ bấm hỗ trợ thêm 3 huyệt. 3 huyệt này chỉ bấm bên trái, nó có tác dụng làm hạ huyết áp. Huyệt 61, huyệt 85, ngay khóe miệng kéo ra và ngay khóe môi, ngay viền môi kéo ra và khóe miệng kéo xuống. Huyệt 85. Huyệt 156, chân mũi kéo xuống trên ụ cầm. Mình nhắc lại 3 huyệt. Huyệt 61, huyệt 85, huyệt 156. Trường hợp như lúc đầu, nếu chúng ta vuốt các vùng mà không huyết áp chưa hạ, chúng ta có thể bấm 3 huyệt này, cũng giúp cho huyết áp hạ nhanh. Thì sau khi bấm, chúng ta sẽ uống 1 ly nước. Và những người bị cao huyết áp thì nên uống đủ nước. Hàng ngày chúng ta có thể hỗ trợ thêm, uống bổ sung thêm nước ép cần tây, trong đó có bổ sung thêm 1 trái táo xanh càng tốt. Chúng ta cũng có thể tìm rễ cây dừa cạn để uống hàng ngày, cũng vẫn tốt. Về chế độ ăn uống, sinh hoạt thì chúng ta nên cử rượu bia, thuốc lá, cà phê, cacao, sô-cô-la, những cái chất kích thích, những cái gia vị như tiêu ớt. Nên ăn nhiều rau xanh. Và một cái vấn đề mà người có vấn đề về huyết áp, ngay cả huyết áp cao, huyết áp thấp hay là những cái vấn đề về cholesterol cũng vậy, chúng ta nên quan tâm về cái vấn đề sử dụng đạm động vật. Đó là cái nguyên nhân, nó còn hơn cả khi chúng ta dùng chất béo. Nếu chúng ta sử dụng đạm động vật thì chúng ta
dễ mắc những cái bệnh về huyết áp, tim mạch. Sau tất cả thì mình muốn nhắc các bạn là chúng ta đừng để huyết áp cao rồi chúng ta mới hạ. Hàng ngày chúng ta nên làm cái động tác xoa mặt, 12 động tác xoa mặt của Diện Chẩn. Khi chúng ta xoa là chúng ta đã kích thích tim mạch. Khi chúng ta xoa là chúng ta đã kích thích tất cả những cái cơ quan nội tạng mà nó vốn có thể là cái nguyên nhân gây ra cái tình trạng huyết áp cao. Đặc biệt là khi chúng ta xoa cái vùng lỗ tai, thì cái lỗ tai nó vốn được xem là gan, là tim, là thận, và đặc biệt trước ngai tai nè, nó có những cái huyệt đạo có thể ổn định nhịp tim, ổn định tim mạch, huyết áp và ngay cả hạ huyết áp. Bên cạnh đó, chúng ta quay cổ tay cũng có tác dụng điều hòa nhịp tim, điều hòa huyết áp. Chưa kể là 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết cũng như gạch mặt. Chúng ta cũng nên có một cái người bạn đồng hành. Quả cầu đinh, quả cầu gai, chúng có thể dùng để xoa. Có những người đã có chỉ định mổ tim, nhưng do vì thiếu chi phí, chưa đủ tiền và tìm đến Diện Chẩn, thì chỉ với cái quả cầu gai này mà đã có thể không cần phẫu thuật. Các bạn nên có một cái người bạn đồng hành như vậy. Đây sẽ là một người bạn tốt của những người bị tim mạch, huyết áp. Chúng ta sẽ đem lên ngay cả trên giường ngủ. Và mỗi tối nửa đêm, nếu mà cảm thấy mệt tim, chúng ta có thể lấy ra lăn. Hàng ngày chúng ta cũng có thể chà như vậy. Nó sẽ hỗ trợ cho chẳng những tim mạch mà toàn bộ cơ quan nội tạng của cơ thể. Trường hợp chúng ta không có cái quả cầu gai này, chúng ta có thể xoa tay. Cái việc xoa tay nhẹ nhàng hàng ngày nó cũng giúp cho chúng ta hỗ trợ cho tim mạch cũng như các bệnh về nội tạng. Đấy các bạn. Thì đó là tất cả những cái gì mà chúng ta có thể dùng để giải quyết cái tăng huyết áp. Trước khi dứt lời, con cũng xin cảm ơn Thầy Tổ Bùi Quốc Châu, người đã phát minh ra phương pháp Diện Chẩn giúp cho mọi người có thể tự chữa bệnh cho mình. Cũng xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe.